Đây anh chị, gò 95 ngàn con đây, gò từ 1,4 kg tới 1,6 kg nghe. Đây gò chua chua vừa vừa gò giò này nuôi một hơi thoáng nữa lùm thịt nuôi đẻ thỏ vườn đều rất là tốt nha. Gò này quá rẻ luôn. Chứ như anh chị mà mua con gò ở ngoài chợ bây giờ đó là gò công họ bán là 35 ngàn câu. Tôi tính ra là 10 ngàn một lọn đó. Mà gọi như em đi là 1,4 kg 1,6 kg, nó tính như 10 ngàn một lọn thì phải 140 160 ký con rồi đúng không? Mà bón gió vậy có 95 ngàn con quá chi là rẻ luôn. Gò này mà nuôi thì nó khỏe hơn nuôi gò công nhỏ nhỏ đó rồi.